Nguyên Khôi xin kính chào tất cả quý thính giả của Đài Phát thanh Quê Hương và quý khán thính giả của Đài Truyền hình Quê Hương. Thưa quý vị, sở dĩ chúng tôi thưa là với quý khán thính giả của Đài Truyền hình Quê Hương là tại vì chương trình này sẽ được thực hiện live trực tiếp trên Đài Quê Hương Radio vào buổi chiều ngày hôm nay là ngày Chủ nhật, và chúng tôi có thực hiện lại chương trình này để phát trên Đài Truyền hình Quê Hương. Tại sao có tiết mục này, tại sao có tiết mục đặc biệt này? Lý do là tại vì chúng tôi được biết là bà Loretta Sanchez là dân biểu liên bang của đại diện cho tiểu bang California ở vùng Nam California. Hôm nay bà có mặt tại San Jose trong mấy ngày vừa qua để tham dự đại hội của Đảng Dân Chủ và đặc biệt là gặp gỡ cộng đồng Việt Nam. Ngày hôm qua khi chúng tôi đi tham dự cái buổi dạ tiệc dạ vũ để gây quỹ tranh cử cho bà ở tại nhà Grand Fortune ở thành phố San Jose, chúng tôi phải nói là rất là xúc động khi thấy đông đảo đồng hương Việt Nam, đông đảo đại diện các hội đoàn thể từ dân sự cho tới quân đội cùng đến và cùng bày tỏ cái sự yêu mến dành cho bà, và đặc biệt là hình như mọi người đều đồng ý với nhau rằng bà sẽ là cái tiếng nói đại diện cho cộng đồng Việt Nam ở tại thủ đô Hoa Thịnh Đốn. Và chúng tôi có dịp mời bà đến văn phòng của Đài Quê Hương ngày hôm nay bây giờ để nói chuyện với bà, để bà có cơ hội chia sẻ một vài tâm tình của bà với quý khán thính giả của đài. Và bên cạnh đó thì chúng tôi cũng có ông Hoàng Thế Dân. Và ông Hoàng Thế Dân thì là một nhân vật rất là quen biết với quý đồng hương tại Bắc California qua những sinh hoạt chính trị tại đây, đặc biệt là những sinh hoạt đấu tranh cho dân chủ tại Việt Nam. So welcome to San Jose. Loretta Sanchez. Yeah. So I just told my audience that you've been here for a few days, and you are on TV, you are on some show, and you on the big party last night with the Vietnamese community. That's right. The Vietnamese community is such a wonderful community. For the past 20 years, I have been working with them. I feel like their daughter because we have gone to Vietnam together to fight for human rights. I've been kept from Vietnam, as you know, kicked out of Vietnam because of the human rights work that we have done. And, of course, all the other issues that are so important to the Vietnamese American community, health care, hepatitis C, housing, the education, getting Vietnamese inside of the schools and the high schools. All of these are things that we have worked on together, the community and I. No wonder your name is very popular, not only to Vietnamese community in Southern California, but in San Jose and everywhere in America. Well, you know, I love it. I love wearing the owl dye. It's sexy. What can I say? I love eating the food. I love the music. Yesterday, as you know, we had a big fundraiser for my campaign. Yes. And the singers. I mean, it's just really amazing, the Vietnamese culture and the beauty of its people. I am totally in love. You know that. Vâng, thưa quý vị, chắc là quý vị cũng nghe bà vừa nói là bà rất là, phải nói là rất gần gũi cộng đồng Việt Nam. Bà đã làm việc với cộng đồng Việt Nam hơn 20 năm qua, và trong mọi lĩnh vực, dĩ nhiên từ cái việc mà đấu tranh dân chủ cho Việt Nam là điều mà mọi người quan tâm. Bà đã về Việt Nam bị cộng sản bắt, cộng sản đuổi ra khỏi nước, vân vân. Và chúng tôi coi cái hình ảnh ngày hôm qua thì khi mà bà từ Việt Nam trở về tới phi trường của Los Angeles thì người ra đón bà hình như là không phải thân nhân của bà mà toàn người Việt Nam đã đón bà không. Và ngày hôm qua thì bà rất là hạnh phúc khi mà đến với cộng đồng Việt Nam tại Bắc California tham dự cái buổi tiệc gây quỹ cho bà. Bà thấy ở đó thức ăn thì ngon, rồi âm nhạc thì hay. Bà nói là bà rất là yêu mến cộng đồng Việt Nam, và chúng tôi xin mời anh Hoàng Thế Dân có thể nói một đôi nét thêm về bà, tại vì những cái điều bà nói đó là cảm xúc của bà. Còn với một người Việt Nam và theo dõi sinh hoạt cộng đồng Việt Nam trong suốt nhiều năm qua thì cái cảm nghĩ của anh như thế nào, nhận xét của anh như thế nào về bà Loretta Sanchez đấy? Dạ vâng, xin được cảm ơn anh Nguyên Khôi, cảm ơn quý khán thính giả đang theo dõi chương trình truyền hình Quê Hương cũng như là Đài Phát thanh Quê Hương. Chúng tôi giới thiệu một vị khách quý là bà dân biểu liên bang Loretta Sanchez, bà đại diện cho khu vực cử tri số 47 ở Nam California. Trong gần 20 năm vừa qua, bà là người rất gần gũi với các sinh hoạt của cộng đồng mình, không những chỉ là vấn đề tranh đấu dân sinh ngay tại đất nước này, mà còn là đấu tranh cho nhân quyền và dân chủ đất nước ở bên kia bờ đại dương. Bà là một người bạn thân thiết trong những cái giá trị sống của người Việt như vậy. Và bà đã từng ra vào Việt Nam và tranh đấu cho quyền lợi của những người đấu tranh trong nước tại quốc nội, cũng như là quyền lợi dân sinh của đồng bào tị nạn của chúng ta tại hải ngoại. Đây là một việc làm mà chúng ta thấy chúng ta rất trân quý, vì sự quý mến đó cho nên chúng ta đã có sự gặp gỡ trong cái cuộc
gây quỹ đêm hôm qua mà anh Nguyên Khôi và phái đoàn của Đài Quê Hương có tham dự. Chúng tôi vô cùng lấy làm hạnh phúc và biết được rằng bà cũng sẽ vô cùng hạnh phúc để ngồi đây và nói chuyện với chúng ta. Trong giây lát chúng tôi sẽ đặt một câu hỏi với bà về cái vấn đề về nhân quyền, thưa anh Nguyên Khôi. Mời anh đặt câu hỏi với bà Loretta Sanchez. Vâng, Congresswoman, welcome to San Jose. Thank you. It's a beautiful city. Thank you for having me here. We would like to go to what we have done very best in terms of fighting for human rights and fighting for the rights of the Vietnamese refugee community right here in the United States. Today, 1 month back, Congresswoman, the 12-party Congress of Vietnamese Communist Party was held, and in closed door. And coming out of that, two things. Number one, the Central Committee now has 190 members instead of lesser than that before. And also the new Politburo, 19 members instead of 16 as previously. And then out of that 19, 13 of them are Northerners. And this is the point that I would like to share with you and then ask you for your input. Before that, they put in jail Attorney Nguyễn Văn Đài. And then during the Congress, they harassed dissidents in Vietnam and other human rights activists. And then at the moment, Congresswoman, if you remember Trịnh Minh Nhật, and he's been brutally attacked and harassed, and his crops got damaged, his family got ruined, and then he's now physically hurt. We would like for you to share your feeling and your action about that incident, please. Well, first of all, as you know, I have been stridently outspoken on the House floor, in the House of Representatives, and talking to my colleagues to give them information about what is going on. Article 79 and Article 88 are just terrible. The communist government uses this piece of the Constitution to thwart any democratic desire, ideas. When they throw people in jail for simply saying, maybe we need more than one party. Maybe we just want a little more democracy. I mean, I see the Vietnamese people wanting so much more for themselves and their families, and then to throw all the dissidents in jail. The last time I was in Vietnam, which has been a while now, because I have not been able to get a visa. They don't like you at all. The last time they had jailed all the dissidents, all the political dissidents, anybody who had said anything. They had started in on the young internet bloggers. They started to jail them. And can you stop here, Loretta? No, I forgot to what you said. You need to translate. A little bit, okay. Dạ vâng, chúng tôi phải ngừng bà ở đây để có thể tóm tắt những điều bà vừa nói. Bà nói rằng là bà trong suốt nhiều năm qua làm việc tại Hạ viện Hoa Kỳ thì bà đã đấu tranh rất nhiều cho dân chủ Việt Nam, và bà biết rất là rành rõ về những cái diễn biến xảy ra tại Việt Nam. Bà đã đến Việt Nam nhưng mà rất tiếc là bà không thể trở lại Việt Nam. Bây giờ nhà bầu cử Việt Nam không cho bà trở lại, bà không thể có visa nữa. Bà nhớ tất cả những câu chuyện mà những người đấu tranh cho dân chủ Việt Nam họ chỉ muốn có một tiếng nói, một chút tự do, nó một cái điều gì rất là nho nhỏ mà nhà Cộng sản Việt Nam không bằng lòng là họ bắt đi tù hết. Thì bà biết rành rẽ những cái câu chuyện đó, và bà rất phẫn nộ về những cái điều mà ngang trái như vậy, thưa quý vị. I have a lot of young Vietnamese people say to me now, first generation, second generation, who say, why do you keep fighting? Why would we keep fighting? And I continue to tell them about the first time that I went to Vietnam, and I got to see the Venerable Thich Quang Do. And he said to me, you must fight on the outside, because it is very scary to live inside and want these freedoms, and to stand up and to fight for them. We need to know there are voices on the outside who are helping us. It gives us courage. It gives us courage. And I know one thing about history.
that history is on the side of those who fight for their rights, of those who want democracy, who want freedom, who want the freedom of expression, the freedom of press, the freedom of religion. And it only comes to those if they are willing to fight and sometimes even die for it. So we have to be on the outside pushing to give the inside, the people on the inside, making the fight, the courage to fight. Vâng, thưa quý vị, bà nói có nhiều người hỏi bà là tại sao lúc nào bà cũng nghĩ chuyện đấu tranh cho tự do dân chủ Việt Nam. Thì bà kể lại cái kinh nghiệm của bà về Việt Nam và gặp Hòa thượng Thích Quảng Độ, và khi mà gặp ngài đó thì ngài có chia sẻ với bà, ngài nói với bà là bà phải tiếp tục đấu tranh cho chúng tôi, bà là một người bên ngoài, chúng tôi là những người bên trong, chúng tôi cần cái sự hỗ trợ của những người bên ngoài để tại vì sống ở đây nó rất là khó khăn khi mà không có tự do. Thì những cái cuộc đấu tranh từ bên ngoài, từ phía bên ngoài, từ ngoại quốc đó, nó sẽ giúp cho những người đấu tranh trong nước có can đảm để mà tiếp tục cái cuộc đấu tranh đó. Yep. And so Jen, just give you a question about the present situation in Vietnam. What do you think about the communists over there right now? Well, this is what I know. Whatever you say, they don't like you at all. Yeah. I fight for human rights around the world. Yeah. Vietnam is not the only place. I fought against the Chinese. Yeah. We fought for Myanmar, and look, it changed. Now it's slipping a little. I've been very vocal about that. In Cuba, I have gone and told Fidel to his face, we need to open this up, especially for religious freedoms and freedom of the speech. Iran. I have fought for the women's rights, even though Iran is so completely different and against it. So I believe that when our human right, anybody's human rights are taken away, it's like taking ours away. So we must stand up. God will judge us. God will judge what we did as human beings. They use the Constitution, these articles in Vietnam, to go against the people. When they want something from the West, when they want more trade, when they want a bilateral trade agreement, when they want WTO, when they want TPP, they release someone. And say, one or two. We're good. And but as soon as they get what they want, they take in even more, and they punish them. Always that. So let us go to the second question, please. As you know that back in September 25th, in front of the Rose Garden at the White House, our President Obama, received the president of the Chinese country, right? The communist country. And over there, the leader of China promised that his country will not do any artificial build-up of the island in Paracel and also in Spratly. But recently, Congresswoman, seems like the leader of China lied to our nation about that, and they keep on going. What do you think about their continual militarization of the island up north in Paracel and then down south in Spratly? Well, we have certainly seen an aggressive behavior by the country of China, not just towards the Vietnamese, but in that whole arena. I believe there's many geopolitical movements going on around the world. The fact that the United States is engaged in the Middle East so heavily still, and the disruption and by the Russians in particular in Syria, and the exodus of so many more refugees, destabilizing, in a sense, Europe. Putin on the edge of Ukraine and what he did with Crimea. I believe that the Chinese are looking at all of this and saying, now is our time to make a grab. And so it's incredibly important for our president and for our Congress to realize what is going on and to push back. China has been incredibly aggressive over the last couple of years. And we need... one of the things that our president did was to
put more presence in Asia. But we need to push back against the bully in the area. Vâng, thưa quý vị, anh Hoàng Thế Dân có đặt câu hỏi với bà là trong cái cuộc gặp gỡ tại Tòa Bạch Ốc thì Tổng thống Obama có nói rằng là ông không đồng ý với cái việc mà Trung Quốc mà chiếm các cái vùng đất hải đảo ở Biển Đông đó, thì ông hứa sẽ dùng tất cả những cái gì có thể làm được để mà ngăn chặn cái ý đồ xâm lược của Trung Quốc như vậy. Thì ngày hôm nay thì Trung Quốc chẳng những không có dừng lại mà tiếp tục có những cái hành động xâm lấn nó càng tệ hại hơn nữa. Ông hỏi ý kiến của bà Loretta Sanchez thì bà cho biết là bà có cảm tưởng là càng ngày cái thế giới này nó có những cái biến chuyển về chính trị. Cái vùng bên một phía thì bên Nga, bên Ukraine và Syria họ đã có những cái hoạt động rất là mạnh mẽ tới đó và chi phối cái địa phương đó, chiếm vùng Crimea, rồi làm cho người dân tị nạn phải chạy về phía Âu Châu vân vân, gây ra cái cuộc khủng hoảng về người tị nạn. Rồi bên Á Châu này thì Trung Quốc cảm thấy đã đến lúc đến cái cơ hội của mình, một đảng thì Nga, bây giờ phía bên này thì bây giờ Trung Quốc cảm thấy đây là cái cơ hội của mình để thỏa mãn cái mộng bá quyền của mình, đi xâm chiếm hải đảo của các nước khác. Thì cho nên mới có cái chuyện xảy ra ngày hôm nay. Thì bà nói rằng là đó là những cái điều mà chúng ta bà có lên tiếng và nhắc nhở các vị thẩm quyền, chính quyền Hoa Kỳ phải lưu ý đến cái biến chuyển chính trị của đó, và dĩ nhiên bà không đồng ý với những cái hành động xâm lăng đó, và bà cũng nhắc tới vấn đề Iran nữa. Well, pushing back, thank you. Pushing back our President Obama has. Anh Dân, can we say something about the coming election? It's Sure. very, very important for her. Okay. And because, you know, we all know you. We all know your name. Your name is very popular, even in Vietnamese newspaper, radio, and TV every day to Vietnamese community, but we never have a chance to vote for you. Right? Well, now you're going to get a chance. Gee, okay, so After 20 years of being in the House and representing Orange County, but representing the Vietnamese American population across the nation. Yeah. Because people call me from everywhere, from Yeah, I know. Massachusetts, from Houston. They say, what about this? Can you help us with that? Yeah. Of course, we are here to help you. Now I'm running for the open seat that Barbara Boxer is leaving in the Senate. We have a very good chance to win. The most important race for us right now is on June 7th. That's the election. Remember that regardless of what party you belong to, doesn't matter. You can vote for me. Really? My name will be on the ballot. Republican, Democrat. I'm a Democrat. You guys know that. yeah. But anybody can vote for me, and the top 2 vote getters, regardless of party, will move to November. In November, I know I will win. In June, I need the Vietnamese American community to vote for me. I will tell you why. I know your issues. You know me. We have worked together like a hand in glove for 20 years. Why would you begin with somebody new? No. Anh Hoàng Thế Dân có thể nói là cái điều bài vừa Vâng, trình bày. kính thưa quý khán giả, cảm ơn anh Nguyên Khôi. Bà Loretta Sanchez vừa trình bày rằng tháng 6 này là một cuộc bầu cử hết sức là quan trọng và bà cần lá phiếu của người Mỹ gốc Việt của chúng ta. Bà cũng lên tiếng rằng trong lĩnh vực nào đi nữa, dù là ghi danh cho đảng này hay đảng nọ, tất cả mọi người đều có khả năng đi bầu như nhau. Và bà nghĩ rằng cái ghế mà bà thượng nghị sĩ Barbara Boxer để lại đó, tháng 6 này nó sẽ vô cùng cam go, và bà nghĩ rằng với cái sự hỗ trợ của cộng đồng người Mỹ gốc Việt đó, bà có thể chiến thắng, và từ đó bà sẽ đi đến cuộc chiến thắng khác nữa vào tháng 11. Bà cũng trình bày luôn là 20 năm qua làm việc chung với nhau, cộng đồng người Mỹ gốc Việt với bà đã hiểu nhau quá nhiều, hiểu nhu cầu sống của nhau, nguyện vọng của nhau, và đã làm việc như là cái bàn tay với lại cái găng tay đó, là gần gũi đến như vậy. Cho nên bà rất cần sự yểm trợ của quý cử tri người Mỹ gốc Việt. Và tiện đây chúng tôi xin kêu gọi quý thính giả đang theo dõi chương trình truyền hình quê hương cũng như là chương trình phát thanh quê hương, xin quý thính giả nếu chưa có ghi danh thì ghi danh cấp tốc, và ghi danh xong rồi đó thì đi bầu cử absentee ballot, tức là bầu khiếm diện. Sau đó là đi rất đông vào ngày 7 tháng 6 này để giúp bà cái ghế tranh cử này, và một lần mà bà vào được thượng viện, tiếng nói của bà chắc chắn sẽ nặng ký và quan trọng hơn nhiều hơn cái thời gian bà làm trách nhiệm của một dân biểu liên bang. Cảm ơn anh Hoàng Thị Trân. Vâng, và bà cũng có nói thêm một điều nữa, đó là dù quý vị ở đảng nào không thành vấn đề, đảng Dân Chủ cũng vậy, đảng Cộng Hòa cũng vậy, không thành vấn đề, quý vị vẫn có thể bầu cử cho bà được. Ai cũng biết là bà là đảng Dân Chủ, nhưng mà quý vị ghi danh với cử tri là đảng Cộng Hòa, quý vị vẫn có thể bầu cho bà Loretta Sanchez được. Thưa quý vị,
Và dĩ nhiên tên của bà thì trong Nguyên Khôi đánh vần chắc là quý vị đều biết, đọc báo đều biết hết rồi, nhưng mà trong Nguyên Khôi đánh vần tiếng Việt Nam Loretta, Loretta. I spelling in Vietnamese way. Yes, So, Loretta.org. Loretta Sanchez, absolutely. Sanchez là S-A-N-C-H-E rồi chữ Z. Thưa quý vị, nếu quý vị không nhớ được tên của bà, quý vị đang nghe radio thì quý vị muốn dành lá phiếu cho bà trong cái kỳ bầu cử tháng 6 sắp tới đây, quý vị gọi vào đài quê hương, chúng tôi sẽ đọc lại tên của bà một cách rõ ràng. Còn nếu mà quý vị đang xem truyền hình thì dĩ nhiên là quý vị thấy tên của bà trên màn hình truyền hình. So all the best. I know you work so hard for the community in large, but to Vietnamese community, you are, as Yen said, one of our daughters. Oh, thank you, come We on. love you. Thank you. We hope on the best for you. With the Vietnamese, if they vote the absentee ballot in May for the June election, Yeah. if you vote and you vote Sanchez, you will be the ones who will help me win. You will be the community. Just as the first time that I ran, you were the community with me. Okay. Bà còn nói rất là rõ, thưa quý vị, là bà hy vọng là quý vị sẽ bầu cho bà cái lá phiếu của quý vị dành cho bà trong cuộc bầu cử tháng 6 này. Và nếu mà quý vị bầu kiếm diện như lời kêu gọi của anh Hoàng Thế Dân thì quý vị sẽ bầu vào tháng 5, khoảng tháng 5 hoặc cuối tháng 5, nhớ đi bầu trước và nhớ tên của bà Sanchez, bầu cho bà lá phiếu đó. Và bà nghĩ rằng là lần trước bà cũng nhờ cái lá phiếu của người Việt Nam tại Nam California, bà đã cử vào chức vụ dân biểu của Hạ viện của Liên bang, thì lần này cũng với cái lá phiếu của Đồng Việt Nam sẽ giúp bà trở thành nghị sĩ của Thượng nghị viện của Liên bang Hoa Kỳ. So we want to keep you here for another hour, but I know you have a big schedule, so you have to go somewhere else. So on the best. Thank you. Thank you. Come on, thank you. Cảm ơn anh Nguyên Khôi. Dạ vâng, cảm ơn anh Hoàng Thế Dân rất là nhiều, và Nguyên Khôi cũng cảm ơn sự theo dõi của quý vị. Nếu mà quý vị đang nghe radio thì đây là đài phát thanh Quê Hương AM 1120. Nếu quý vị đang xem truyền hình Quê Hương thì đây là đài truyền hình Quê Hương KAXD 100.5.